Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị khán giả đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kèo của bạn em mập rồi xấu. Em mới đi mua hộp dầu lam. Ám em rồi sao em lấy chồng cực kỳ lười tắm. Trâu bò cả năm không tắm có con nào chết đâu. Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Em tên gì? Em tên là Nguyễn Quý Giang, năm nay em 31 tuổi, hiện là nhân viên đối ngoại. Em tên là Nguyễn Thị Mỹ Nhung, năm nay 28 tuổi, hiện là nhân viên văn phòng. Nhung, Giang gặp nhau trong trường hợp nào? Tụi em gặp nhau lần đầu tiên ở trong một quán cà phê. Do là em có một cái người bạn nó rất là thích hẹn với cô gái chân dài da trắng để đi uống cà phê. Thì bữa đó có rủ em theo thì em cũng tò mò muốn biết chân dài da trắng đẹp cỡ nào. Thì em cũng đi theo. Em nói sao chứ ông đàn ông nào mà không thích gặp chân dài da trắng. Em làm bộ em kiếm cớ em nói là thử coi sao. Dạ tại làm như chưa bao giờ gặp vậy đó. Không, đó giờ cũng gặp mà gặp chân dài da đen. Dạ đúng rồi. Em có một đứa bạn thì bữa đó thì nó rủ em đi uống cà phê, tới nhà chở em tới tận nơi nữa, cho nên em miễn cưỡng là em đi theo tới đó. Rồi chị hiểu rồi, có nghĩa là bạn này á thì đi theo bạn trai của bạn này để đi coi cái cô chân dài đó ra làm sao. Còn bạn này á là bạn của cô chân dài, là đúng bạn không? của Cái cô chân dài đó. Rồi là 4 bạn gặp nhau ở quán cà phê. Dạ. Bây giờ thành 2 cặp. Dạ không, chỉ có mình em và ông xã em là một cặp, còn 2 người kia hiện giờ vẫn chưa có thành cái gì hết. Để chị hỏi chút xíu nè, cái hôm mà em gặp 2 người đó, người chân dài hơn với người chân dài vừa vừa đó, thì lúc đó thực lòng em thích cô chân dài kia không? Em thì thích thì cũng không dám nói ra, tại vì cái đó là kèo của bạn em, mình chỉ đi theo mình xem cho biết thôi. Còn bạn của chồng em lúc đó đẹp trai không? Dạ cũng đẹp trai lắm. Rồi là thực lòng em là em nghía chồng em hay là nghía bạn kia? Dạ thực lòng em thì cũng thích, tự vì cũng dễ thương, cũng đẹp trai lắm. Có nghĩa là họ không có thích nhau, kéo xong cuối cùng trời ông phạt cũng đặt để sao mà bây giờ thành là nghía thằng đó. Rồi bây giờ cái ấn tượng mà khi lúc mà em gặp chồng em á, thì đang ngồi nói chuyện với anh kia kìa, cái nghe cái tiếng đi hình em quay lại thì thấy là một cái anh trời ơi siêu mặt luôn, 2 cái má xệ xuống, lúc đó là nặng gần 100 kg. Wow, dữ gì hả? Như vậy bây giờ là em bao nhiêu ký? Dạ giờ em 80 kg. Xuống gần 20 kg. Dạ trong 6 tháng. Ủa mà sao em Trong giảm 6 được hay? tháng. Em giảm là do đám cưới em muốn chụp hình cho đẹp. Nhưng mà cái lúc mà bạn vô bạn thấy một con người như vậy mà gần 100 kg thì dạ thì cái đó là xấu, sẽ là người yêu của bạn không? Dạ không, vì em thấy là mập rồi xấu cho nên là đâu có ấn tượng gì với em để em thích đâu. Không có nghĩ tới. Không nghĩ tới. Còn bạn này thì sao? Em cũng không có để ý cô này đâu, tại em để ý cô kia không à. Mà cô đẹp lắm. Nhưng mà khi mà em nói chuyện á thì em thấy cái cô kia cũng không có cười, cô khô không khóc à. Còn vợ em thì ngồi cười quá trời cười. Ủa mà cái gì cười vậy? Bởi vì anh kể chuyện hài mà. Dạ em thấy ảnh hài hước lắm cho nên là cũng mến cái tính hài hước đó. Vậy là sau đó là tụi em bắt đầu yêu nhau hẹn hò. Rồi trong thời gian yêu nhau á thì có gặp những cái trở ngại gì không? Trong thời gian hẹn hò nhau á thì đến 2 lần anh đòi tự tử luôn. Trời ơi sao vậy? Lần thứ nhất là do em đòi chia tay với ảnh để em sang nước ngoài du học. Em có nói với ảnh là thôi bây giờ mình tạm ngưng đi để em sang nước ngoài du học, sau đó ổn định thì em sẽ về em bảo lãnh anh. Mà em thấy là con gái mà đi du học là đi luôn à. Đâu có, dạ con trai thì còn về chứ con gái là đi mất tiêu luôn. Nên em đâu có chịu đâu. Đó cái em mới làm áp lực, em mới đi mua hộp dao lam, cái em cầm dao lam qua nhà kiếm cổ. Đang ở trong nhà thì tự nhiên cái ảnh nó tới nhưng mà cái mặt thì đỏ ngầu à, giống như là mới uống bia vậy đó. Rồi trên tay cầm một cái hộp dao lam á anh, rồi xong rồi vô nhà em nói là bây giờ em mà đi á là anh cắt tay anh tự dựng chết liền luôn. Ông lấy cái lưỡi lam ra anh để vô tay ảnh, cái xong rồi em thì nghĩ trời ơi lỡ mà có án mạng trong nhà thì ảnh mà chết thì ảnh đi ám em rồi sao em lấy chồng rồi. Nhưng mà không, em thì em cũng giả bộ em cầm em để vậy nè. Thì khi em thấy cô đi xuống cái cổ chạy là cô ôm em, cô giật cái lưỡi lam lại thì em lại buông ra liền. Em giả bộ thôi mà, lỡ cắt kiệt chúng chết sao đó. Vô tình bữa đó em lên mạng em search cái nick của ảnh á, cái trên mạng á hiện ra một cái hình ảnh đang ôm một cô gái, máu điên với em lên nóng lên. Cái em gọi điện thoại em kêu là sao anh lừa dối em không ngờ anh là một người như thế này nè, sai lầm khi mà quen anh. Cái xong rồi em cắt điện thoại luôn, rồi cái em đi qua nhà bạn em chơi,
Sau đó thì con nhà bạn em á, nó mới nói lại với em là anh Giang này nè nhắn tin kêu là em đi ra ngoài cầu á, em lấy xe của anh về đi rồi đem về cho ba mẹ anh. Nói với ba mẹ anh đó là anh xin lỗi vì anh bất hiếu quá, không có nghe ba mẹ được. Thì đó em chạy xe ra cầu Can Mét, cái em để xe đó, cái em mới đi qua bên thành cầu bên kia em ngồi. Đó, mà em khóa xe rồi. Dạ. Cái em mới ngồi em coi cổ có tới không, cái em thấy cổ tới. Em chạy tới thì em thấy có chiếc xe không mà người thì không có. Thì lúc đó em mới hoảng hốt luôn, là em nghĩ trời ơi cái này mà chắc ảnh nhảy cầu thì rồi. Thì em mới la với Giang mà không thấy đâu hết. Thì em chạy lên xăng trên cầu em tìm, em la thì nhìn vào bên cầu bên kia thì ảnh đang ngồi bên kia. Đang ngồi trên cái cầu á, mà em thấy cổ là em thấy mắc cười rồi. Nhưng mà em đang đóng kịch mà sao em cười được. Cái em bộ mặt thiểu não lắm, cái cổ chạy qua, cô thấy em, cô kéo em xuống cái từ thành cầu kéo xuống, cái em bây giờ bỏ rớt. Lúc đó thấy em rồi nhưng mà cố tình leo lên cái hành lang để nhảy xuống. Thì em mới kéo xuống. Thì không chịu xuống mà mập quá thì em kéo không nổi. Cái em kéo được rớt cái bịch xuống luôn. Thì mọi người xung quanh tưởng có cái chuyện gì xảy ra, bu vô hỏi hàm lum hết trơn. Thì lúc đó xấu hổ vô cùng luôn. Mà lúc đó là em đóng kịch luôn với mọi người mà chạy tới luôn lỡ. Dạ đúng rồi, không? em lỡ thì em phải đi theo luôn, chứ lỡ mà em thấy người ta phát hiện ra mất công người ta đánh mình, chửi mình chết luôn á. Chứ em làm dữ luôn. Dạ em làm dữ, em cũng ngồi bạch đó nè, em cũng mày đó, em giờ em có tha thứ nào không? Em nói một câu đi để anh làm luôn nè. Cầu đó ngay đây rồi đó, cổ cũng nói thôi em tha, người ta nhìn kỳ quá. Cái em thấy người ta nhìn cũng kỳ thiệt. Thôi em đứng lên, thôi đi gọi đi về. Dạ. Mình hình dung có 2 trường hợp xảy ra ha, bữa đó thì không biết làm sao luôn á. Thứ nhất á là em bị mất cái xe, còn cái trường hợp kia mà cũng lúc mà dằn qua dằn lại đó, lỡ mà nó tuột tay vì nó nhỏ con á, tuột tay một cái rồi nó té ngược qua cái phía nước chứ không có té ngược ra cái sau luôn á. Lúc đó là hết nước của cậu luôn. Em nhậu luôn nặng quá nhảy rồi xài cái chiêu này 2 lần thôi đúng không? Dạ. Đừng có lặp lại lần thứ 3 dạ, nữa theo chị. Đã cho đi thiệt luôn á. Dạ. Rồi sau khi cưới về rồi có... Cưới được bao lâu? Hiện giờ là em cưới được 3 năm. Có em bé chưa? Dạ có rồi. Rồi cái chuyện hôn nhân nó có chuyện gì mà nó vui giống như là lúc yêu nhau không? Dạ sau hôn nhân thì té ngửa hết mọi thứ chứ không phải. Ai té ngửa? Dạ em. Em có té ngửa không vậy? Vỡ mộng á hả? Em cũng có những cái té ngửa. Khi mà đang quen á, thấy cổ cười nhiều mà nói ít. Còn khi mà quen rồi, cưới rồi về cái cổ làm ngược lại, cổ nói nhiều hơn mà cổ ít cười lại, cổ nhăn không à. Từ sáng tới chiều cổ nhăn cả ngày luôn. Dạ nhăn là do nhiều cái để em bực bội nên em phải nhăn chứ. Có chuyện gì? Trước lúc cưới thì hứa hẹn với em là đi làm rồi xong đưa tiền hết cho em. Xong giờ cưới xong rồi đó cái nướng vô game hết, không đưa đồng xu nào hết trơn á. Trời ơi em ghiền cái em cỡ vậy luôn á hả? Nghĩ là chơi vui mà không biết chơi xong thì nó ghiền. Có khi nào mà chính vì cái sự nghiện game đó của chồng em mà hai chồng em gặp trục trặc không? Dạ có chứ, em lúc đó là em cảm thấy thất vọng về ảnh vô cùng luôn. Nên em chán lắm. Có ý định là một là em bỏ đi về mẹ em, hai là em dẫn đến ly hôn. Bởi vì nói hoài không nghe. Rồi trận đó làm sao? Có một lần em tình cờ em mở cái điện thoại về em ra, em thấy ghi trong điện thoại á than phiền về em này kia, tại sao chơi game mà bỏ bê này kia đó, chắc là cũng không kéo dài được bao lâu nữa. Thì em cũng giật mình, em cũng sợ, không bao giờ nghĩ đến chuyện là vì chơi game mà có thể dẫn đến cái chuyện là ly hôn đâu. Em có biết chồng em lén đọc cái những dạ cái không, em không biết rằng là chồng em đọc được và tự nhiên cái bất ngờ ảnh bỏ game, em không biết lý do luôn á. Thì bây giờ đến giờ mới biết là ảnh đọc được nhật ký. Đến hôm nay mới biết hả? Dạ đúng rồi. Vậy đó hả? Ồ, tuyệt vời. Bây giờ em còn có điều gì cần chồng thay đổi nữa? Dạ còn chị ơi, cực kỳ lười tắm. Cứ mỗi lần đi làm về á, không thấy tắm, cái em mới kêu là anh ơi đi tắm đi. Cái anh kêu trâu bò cả năm không tắm có con nào chết đâu. Mỗi lần em nói câu đó cái cổ nói nè, trâu bò không tắm thì không con nào chết. Ông mà không tắm một bữa là tôi chết. Cuối cùng có tắm không? Thì em cũng lần lửa vậy á. Không, nhiều khi không tắm, qua ngày mai mới tắm gì. Em sợ nước hả? Dạ tại vì khi đi làm về em mệt lắm, em nằm em nghỉ ngơi chút xíu hồi em nghỉ luôn. Ngủ luôn đúng không? Ngủ quên luôn. Dạ. Bà thì ở sạch, các bạn cứ cằn nhằn hoài đó, một đó là có cái chuyện mà cằn nhằn em suốt vậy đi. Thực ra bản thân chị sợ nước lắm nha. Một ngày là chị đặt cho chị một cái mục tiêu là ráng cố gắng ngày tắm lần. Dạ. Đó, nhưng mà chị để ý lúc mình mệt á, mình chỉ cần ráo mồ hôi xong mình vô mình tắm một cái thôi tự nhiên nó khỏe liền. Chút nữa về là tắm liền cái nha. Dạ. Điều bạn mong muốn vợ bạn thay đổi là gì? Bớt càm ràm em đi hơn chút. Cái gì nói một lần thôi, bớt cắn một chút, người hết chỗ cắn rồi, đau quá rồi. Cái cắn là em yên tâm đi, sau đây là không bị cắn nữa đâu. Còn em thì mong chồng em á là ở nhà nhiều hơn là đi ra ngoài đường.
Dạ, tại ảnh thích đi ra ngoài đường lắm. Ở nhà có một ngày ảnh cứ kêu là trời ơi cuồng chân rồi, trời chịu không nổi rồi, cho nên là em đó là thực ra đó là tất cả gọi là cái bệnh mà bệnh cố hữu của tất cả các ông chồng. Nói chung á là mình nên sống chung với lũ để chi mình bớt càm ràm. Mình bớt càm ràm cái tự dưng cái chồng mình thấy thôi cái nhà này nó cũng thanh bình đó, thôi kệ mình về mình cũng được nghỉ ngơi, mình cũng được yên ổn, chịu khó về nhà. Chứ giờ càng nói càng đi mệt quá mà về nhà mệt hơn. Dạ thì mỗi lúc càm ràm cũng mệt lắm á. Bây giờ giữ sức khỏe cho nhau đi. Người bớt càm ràm là người tự động đi về nhiều à. Rồi, vậy cảm ơn hai em. Ở lâu với nhau đó anh. Đó, giống em đẹp hơn mà em nói là trả lời có một câu. Anh phải đàn ông không? Cô vợ nó có một câu biến đi anh. Biến nha. Chứ để trong nhà nữa thì trái nha. Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng tiếp theo. Chị có thấy cặp vợ chồng này hai cái mặt giống nhau như đúc. Ở lâu với nhau đó anh. Đó, nó giống em đẹp hơn mà. Người ta nói Nó đẹp hơn em vậy. dữ dội ha. Lần đầu tiên tôi gặp ông chồng như là tự tin nói tôi đẹp như vợ. Không, đôi lúc phải tự tin mới sống lâu được. Đó, rồi giới thiệu cho mình đi. Em tên là Phùng Ngọc Duy, năm nay em 30 tuổi, hiện em đang làm giao nhận. Còn em? Em tên là Vũ Châu, em 25 tuổi, hiện là nhân viên văn phòng. Chắc có lẽ là em đi giao hàng bởi vì mới gặp Vũ Châu. Dạ không, tại vì lúc em gặp vợ em á là còn đang thất nghiệp. Đang ngồi uống ở quán nước của một người bạn mở. Bữa đó thì vô tình gặp được vợ em. Thì bữa em ra mà hai đứa có tiền đâu, chỉ đủ tiền uống con ly đâu má à. Mà ngồi suốt buổi nói chuyện vậy chứ mà cũng thèm hỏi em uống gì kêu thêm ly. Mà đã vậy lúc tính tiền chứ hả, bạn em cũng nói giỡn, nói thôi anh sẵn tính luôn ly của em đi. Chà, căng dữ Lúc đó là Cái em anh thật nói- thà thì em nói là anh đi trả lời ăn có uống một câu. đó tin. Trả lời câu sao? Anh nói ủa anh đâu uống đâu, chuyện phải trả, anh tự anh trả đi. Trời ơi, đàn ông như vậy. Tại vì lúc đó cũng nghĩ trong đầu thoáng lắm, mình thất nghiệp chắc mình cũng không muốn quen ai, thôi kệ vui nói chuyện bạn bè Thì lúc thôi. đó em thấy ảnh trời người đẹp trai trắng trẻo hết mà sao vui nhiên quá. Nhưng mà không ấn tượng tốt về em. Dạ đúng Vậy rồi. thì sao hai người lại đến được với nhau? Thì qua lần sau nữa là cũng vô tình gặp lại ở ngoài quán luôn. Là lúc đó là một đám là tụ tập lại tính là đi mua sắm quần áo Tết, không đủ xe. Thế em mới nói thôi hai bạn ngồi đây chờ chút xíu đi, mình về kiếm xe thôi đủ rồi chở đi mua đồ luôn. Nhưng mà đi vòng vòng đâu có đủ xe đâu, thôi nguyên đám đi luôn. Bỏ hai người này ngồi đó. Ngồi đây 2 tiếng đồng hồ mà không thấy ảnh đi ra, mà nó chở người sao kỳ cục á. Không ra thì cũng nói điện thoại nói anh tiếng hay sao đi. Cái em mới tức quá, em kêu nhớ bạn thôi mày điện thoại mày chửi nữa, tao tức quá tao chịu không được. Đây em mua đồ mà nghe bạn điện qua. Ủa bạn của mình trước giờ đâu biết chửi ai đâu, mình cũng cho leo cây hoài đâu thấy nói gì đâu. Rồi tự nhiên sau bữa nay tự nhiên lại điện qua chửi. Rồi suy nghĩ rồi biết ra là cái người kế bên, thành ra mới nói thôi mai đi, giờ mình mời hai bạn đi karaoke lại cái như này, xin lỗi mời đi karaoke. Trong lúc nói chuyện qua lại thì thấy vợ mình lúc đó thì thấy nói chuyện rất là thẳng thắn. Có sao nói vậy, anh ra cũng từ đó cũng hơi để ý tới. Mà em thẳng thắn sao mà tạo ấn tượng với chồng em vậy? Thì nói chung cũng mới quen, không có chửi nặng, chửi nhẹ nhẹ thôi. Anh phải đàn ông không? Nghĩ sao mà cho người ta con gái người ta leo cây như vậy? Đó là em làm một trận xong rồi cái lúc mà đi về thì em có ấn tượng tốt lại với ảnh là tại vì lúc mà đang chở em cái đốt điếu thuốc hút, ảnh hỏi em em ơi anh hút thuốc có sao không? Lịch sự lắm luôn. Cái em nói chà anh thì được nè nha, hút thuốc cũng hỏi thì là được á. Cái em mới nói không sao đâu anh, cứ hút đi. Cái nói thôi để anh bỏ. Chính vì cô này không thích hút thuốc cho nên là em bỏ luôn. Dạ không, Giờ hút còn hơn nữa. chỉ là nói cho có lúc mà mới quen thôi. Mình tạo được cái ấn tượng lại sau cái việc mình làm xảy ra đối với người ta. Bao lâu thì hai bạn mới là kết hôn? Khoảng 2 năm. Thấy để ý vậy nè, cái chuyện tình yêu của hai bạn này á là từ đầu á là không có giấu giếm nhau gì hết trơn á. Tật xấu là coi như là nói ra hết luôn á, không có che giấu, không có gì hết trơn á. Vậy thì sau khi á mà lấy nhau rồi á thì hai bạn còn thấy những tật xấu của nhau không? Lòi ra nhiều lắm. Lòi nhiều lắm mà. Lòi nữa luôn rồi. Xưa lòi là có hạn chế, còn giờ là lòi tàn lạc luôn á. Không cần giữ. Ví dụ tiệc lẹt là cái gì? Nghiện bia, Ngoài pizza ra nghiện gì nữa? nhậu. Nhậu. Lúc đầu là em cho đi nhậu, phải đúng giờ 10 giờ về cho em, không được đi quá. Quá 10 giờ là em điện tắt máy, tắt nguồn luôn á. 12 giờ mấy gần 1 giờ sáng. 12 giờ mấy về rồi có bị bả về mà có chửi không? Dạ thì cũng không có chửi, về tới nhà lúc đó cũng khuya, khóa cửa phòng thôi. Mà cái cửa phòng em thì có cái lỗ thông gió bên hông á, là đi theo cái men tường đi vô được. Tưởng giờ ngủ rồi, cái đầu vô vợ nó có một câu biến đi anh. Có thấy hả? Đó em cũng còn đang thức đang tức mà đâu có ngủ được. Gõ cửa phòng cái em đâu có thèm nghe, ông lén không vừa chui vô, không vừa mở cửa đút cái đầu vô. Biến nha.
Anh biến nghe hả? Mày biến đi nha. Trời ơi má ơi. Xong rồi á, anh nói thì biến thì biến, thì khi nóng giận chửi lộn thì mày tao, chứ đang chửi lộn mà kêu anh em không có được. Em biết tính vợ em mà mỗi lần nóng giận lên thì sẽ có xảy ra những cái lời nói không nghe, nó không lọt lỗ tai, nhưng nếu mà em nói lại á thì chuyện nó sẽ kịch tính càng lúc càng trầm trọng hơn. Cách mà giải quyết tốt nhất á là mình cứ im lặng mà cười, xong đi mai là mình xử sao. Nhưng mà em biết tốt không, thấy vậy em khó chịu quá. Xí hỏi nhỏ này, hai cái răng này là do tự nhiên hay là do em quýnh vậy? Không, cái này là do một lần sảy tay đang lưu thông mình ra bị trượt bánh á. Ông chị chỉ lo cho em thôi, chứ còn cái này mà nguyên nhân là do mà nhiều khi tức quá đâu chịu nổi. Không, em tức em không có quýnh ảnh đâu, em đập đồ thôi. Ủa em cái lần mà em nóng tính nhất là em kêu chồng em là bằng mày thôi hả? Chứ có lần nào mà dữ dội hơn nữa không? Có lần ảnh đi nhậu từ buổi trưa nhậu tới chiều luôn, điện mà không bắt máy, không biết là đi đâu, không biết có xảy ra chuyện gì không. Rồi lúc đó làm sao? Đi nhậu xong về thấy tình hình cũng căng lắm, tại bước vô nhà thấy bình thường là ở nhà cũng vui lắm, mà sao bữa nay ở trong nhà sao thấy em ru mà không ai hết, thấy cũng kỳ kỳ rồi. Mình có lỗi vô nhà xin lỗi chứ, em có vô nhà cái leo lên lầu lấy đồ đi tắm, quay qua dập vợ cười em cái tức quá trời luôn. Rồi cái sao? Ảnh vô anh tắm, đứng ngoài phòng tắm em chửi tiếp. Thì lúc đó thì mình biết cái lỗi mình hơi bị nặng. Thì những lần trước mình rút kết là lần này mình cứ việc im lặng, để coi tình hình diễn biến nó xấu đến mức độ nào mình sẽ xử lý mức độ đó. Mà xấu nhất là mình nên biến ra khỏi nhà chứ để trong nhà nó sẽ cháy nha. Cái lần đó xấu sao? Lần đó là tiếp theo là thì sao? em chửi mà ảnh cứ nằm ảnh ngủ hoài à. Cái gì mai nói đi em ơi, anh buồn ngủ quá em ơi. Em nói thôi đủ rồi, em lên làm gì dữ vậy, em điên hả? Em vừa nói xong mà em bỏ đi vô phòng lấy kéo. Trời ơi. Anh dí theo cũng chụp lại liền. Mà thiệt chứ trong phòng kiếm cái kéo còn không ra nữa thì giả bộ Mà vậy lúc thôi. đó em sợ thì không? Thì những lần trước không bao giờ xảy ra cái hành động. Lần này thấy vậy là thấy không ổn rồi. Nếu nằm là thế nào? Hậu quả thì không có cái này cũng sẽ có cái kia. Thì anh gia mới ngồi dậy em mới nói chuyện thôi, em năn nỉ thôi, lần này thôi anh không có nhậu nữa, anh bỏ nhậu luôn, anh hứa với em mai mốt anh không nhậu nữa. Nhưng thiệt sự em hứa đúng lời hứa của em, mai mốt em không có nhậu, mãi mãi về sau vẫn nhậu như thường. Ê, bây giờ em muốn chồng em thay đổi gì? Đừng có vô tâm quá, chưa bao giờ quà sinh nhật mà em được nhận hết á. Toàn là sinh nhật em hồi nay em ăn gì anh chở em đi ăn, mà em đâu có cần ăn. Em nói hả, ủa ăn mình tôi đi ăn được hả, mắc gì ông chở. Nó thôi đi ăn đi cho anh ăn ké chứ. Ví dụ như nếu như mà chồng em tặng quà thì em sẽ mong chồng em tặng cái món gì? Tại vì chưa một lần được tặng nên là giờ tặng gì cũng vui. Cục kẹo em cũng thấy vui. Có như một cục kẹo cũng vui, một đóa hoa cũng vui đúng không? Còn ví dụ em có muốn vợ em thay đổi? Dạ em bớt nóng tính này một chút. Nhưng mà em cảm thấy là mình sẽ chịu đựng được cái chuyện này trong bao lâu? Thì nếu như em nghĩ á, nếu kéo dài tình trạng mà xung đột dài quá sẽ ảnh hưởng tới con. Thành ra cũng sẽ suy nghĩ nếu một thời gian sau nữa mà vợ không thay đổi cũng có thể là rạn nứt ở trong gia đình. Cũng muốn vợ là sẽ thay đổi bớt đi cái phần lớn tiếng nóng tánh. Đừng có hở lên là nói tính em vậy, tính em vậy. Em thấy chồng em tâm sự vậy em thấy hợp lý không? Cũng hợp lý nhưng mà hơi bị khó thay đổi. Tại ảnh còn thay đổi không được mà huống chi em. Những khi em nói nhìn nhỏ bạn trong chỗ làm em á, nó vừa ăn sáng xong cái chồng điện thoại, em ăn cái gì vậy, em ăn sáng chưa? Ngày nào hai người cũng giống như là trả bài, ngày nào hai người cũng nói vậy đó. Em cũng về em cũng nói chồng em, trời ơi anh ơi thấy người ta hạnh phúc quá à, còn anh nó nguyên ngày làm á, không bao giờ mà thấy mày nhắn tin ủa em đang làm cái gì vậy, ủa em có đói bụng không, không bao giờ mà nhắn tin hỏi. Khi mà cảm thấy ganh tị người ta dễ sợ luôn. Ảnh vô tâm lắm. Em thích là quan tâm hỏi han em nhiều hơn. Chị không biết em như thế nào, nhưng mà chị á, ví dụ như có những cái người bạn đồng nghiệp thôi mà có những cái xung đột với nhau á, nói lớn tiếng hoặc là có cái sự tranh luận á, mà xưng hô là mày tao thôi nha, thì sau cái lần đó là tự bản thân chị cảm thấy chị không muốn gặp cái người đó nữa. Và nếu có gặp mà để bắt buộc trong cái môi trường mà phải làm việc chung thì chị làm việc cũng rất gượng gạo, chị không thể nói chuyện được một cách bình thường như ngày trước nữa. Thì chị nghĩ đó là chỉ là bạn bè mà mình đã có cái cảm xúc đó, thì trong vợ chồng thì chị nghĩ rằng cái cảm xúc nó phải nhân lên nhiều. Bây giờ em nói là em không sửa được thì chị ghi nhận cái chuyện đó như một lời tâm sự của em thôi. Nhưng mà chị cũng đã nghe cái lời tâm sự của chồng em rồi, thì chị thấy rằng là cái tâm sự của chồng em là hoàn toàn hợp lý. Tại vì nói gì nói, khi mà mình sanh ra đời, ba mẹ mình đã vì mình nuôi mình khôn lớn, chỉ mong cho mình được hạnh phúc thôi. Thì cũng y như mình, sau này mình sanh những đứa con của mình ra thì mình cũng chỉ muốn nó được hạnh phúc thôi.
đúng không? Thì nó sẽ hạnh phúc như thế nào? Hạnh phúc từ khi nó được sanh ra đời, nó ở bên cạnh mình cho đến khi nó trưởng thành. Thì chị mong rằng á, là nếu chồng có những cái mà chưa vừa ý thì trước hết mình hãy vì con, để cho nó hưởng đúng cái hạnh phúc mà khi nó được sinh ra trên cuộc đời này. Mấy đứa nít giờ nó khôn vô cùng, thấy cha mẹ xung đột hoài nó không có vui đâu. Nó cũng hiểu Ha. nó thấy thì nó cũng nhiều lúc nó cũng ngồi nó cũng buồn lắm. Nhiều khi gây lộn xong mà em ngồi khóc, cái thằng lớn lại hỏi ủa sao má khóc vậy? Cái ba nó mới la mày xuống tắm đi, nhiều chuyện quá. Trời ơi, để con lo cho má trước đã. Đó làm y như là mình làm với nó vậy đó. Bởi vậy cho nên thôi bây giờ á, tụi em á, sau cái chương trình này rồi á, thì chị nghĩ hai bạn nên có những cái ngồi riêng với nhau, uống cà phê, uống nước, bắt đầu tâm sự với nhau tất cả những cái mà mình uất ức, mình ấm ức ở trong lòng mình nói ra, để mình tìm một cái hướng tốt đẹp cho biện pháp cho cả gia đình mình. Rồi, cảm ơn hai bạn. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một máy giặt Toshiba AWDC 1700W trị giá 13.990.000 đồng. Món quà thứ hai đó chính là một bộ bếp ga âm kiến và một máy hút khói diệt khuẩn Kiwa. Kiwa thương hiệu hàng đầu của sự an toàn và chất lượng. Trị giá của bộ sản phẩm này là 4.500.000 đồng do công ty Mekong tài trợ. Món quà thứ ba đó chính là một bộ chăn ga gối cao cấp của Cusino. Cusino sẽ đem đến cho gia đình bạn giấc ngủ êm đềm và ngày càng hạnh phúc hơn. Và món quà thứ tư đó chính là món quà miếng cước chùi nồi. Và nếu không có cặp vợ chồng nào bốc trúng thì phần quà này sẽ thuộc về khán giả khi tham gia trả lời câu hỏi của chương trình Vợ Chồng Son. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến phần gọi là kiểm tra hiểu ý. Các bạn nghe kỹ câu hỏi nghe. Máy giặt nhà bạn là máy giặt cửa trên hay cửa ngang? Yeah, cái này không biết nữa thôi đó. Nó không có cửa nào hết, tại vì vợ chồng tôi giặt tay. Rồi, mời cặp vợ chồng bạn. 1, 2, 3. Trên. Rồi. Cái này 2, 3. Ngang. Rồi, tính tu sầm. 2, cô dâu xinh đẹp ra quánh tu sầm đi. Quánh tu sầm. 2, 3. Rồi. Rồi, bên đây được. 2, 3. Màu hương. Rồi. Hai bạn. 2, 3. Màu xanh. Màu xanh. Tôi và chị Vân sẽ là hai người mở lên trước để xem ai vinh dự nhận được miếng cước chui nồi bán dê nha. 1, 2, nhắm mắt lại. Trời ơi! Để xem cặp vợ chồng nào nhận được máy giặt Toshiba nha. 1, 2, 3. Như vậy là xin cảm ơn cặp vợ chồng Giang đã may mắn nhận được một máy giặt Toshiba trị giá 13.990.000 đồng. Cặp vợ chồng Châu cũng đã nhận được một món quà, đó chính là một bộ chăn ga gối cao cấp của Cusino. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son dựa trên format Shinkansen Irasai của đài truyền hình Asahi Nhật Bản đến đây xin nói lời tạm biệt. Chương trình Vợ Chồng Son vào mỗi tối Chủ nhật lúc 22 giờ trên HTV7. Hẹn gặp do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.